Good morning. We have a lot to cover, okay? So let's get started. Today we're going to continue talking about marketing research, and we're going to be focusing on a trend called neuromarketing. Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ nói về việc nghiên cứu tiếp thị và tôi sẽ nói về cái xu hướng mới, đó chính là tiếp thị thần kinh. Now first, I'm going to talk a little bit about why it developed. Then, I'll explain how neuromarketing works, and we'll look at a couple of examples of how it's been used so far to illustrate it. And then finally, I'll cover some future possibilities and concerns some people might have about how this new type of research works. Okay? Trước tiên, tôi sẽ nói về việc tại sao nó phát triển. Tiếp theo đó, tôi sẽ nói cái xu hướng này phát triển như thế nào và tôi sẽ đưa ra một vài cái ví dụ. Cuối cùng là tôi sẽ nói về khả năng tương lai của những cái xu hướng này và những cái mối bận tâm về xu hướng. Let's get started. Okay, first, why it developed. Now, advertisers have understood for a long time that buying decisions are not always rational. Đầu tiên, tôi sẽ nói về lý do tại sao những cái xu hướng này phát triển. Thì cái việc quyết định mua hàng thường dựa vào những cái lý do không hợp lý. That emotional factors, irrational reasons, can be much stronger than the logical reasons, like price, quality, performance, taste. You get the picture? Ví dụ như là những cái yếu tố cảm xúc, những cái lý do phi lý nó sẽ có tác động mạnh hơn nhiều so với những cái lý do logic. Ví dụ như giá cả, chất lượng. Now, the main motivations for many purchases are unconscious. They're under the surface, so people don't realize them. Một người thường không nhận thức được động lực chính khi mà họ mua hàng. So this means that focus groups and surveys can be useful, but their effectiveness is limited. And that's because most people are not fully conscious of how they differentiate between products. So in other words, people don't always know the reasons they choose to buy one product over another. Cho nên là việc chúng ta tập trung vào khảo sát một nhóm nào đó thì rất là hữu ích. Nhưng mà hiệu quả của cái việc này thì có giới hạn. Hầu hết mọi người thì thường không nhận thức được họ sẽ phân biệt sản phẩm như thế nào, lý do vì sao họ lại chọn sản phẩm này mà không chọn sản phẩm kia. So here's how neuromarketing comes in. Researchers wanted to find other ways, other methods, besides surveys and focus groups, to do marketing research. So they wanted to find a more scientific method to understand the target market. In fact, they'd like to understand the target market better than it understands itself. Now that's why neuromarketing developed. Và đây chính là lúc mà tiếp thị thần kinh xuất hiện. Các nhà nghiên cứu muốn tìm những cái khảo sát khác để nghiên cứu tiếp thị. Các nhà nghiên cứu muốn tìm một cái cách khoa học hơn để mà tìm được một cái thị trường mục tiêu tốt hơn. So, now let's move on to how neuromarketing works. Neuromarketing researchers use machines designed for medical purposes, specifically magnetic resonance imaging, otherwise known as MRI. Kế đến chúng ta sẽ nói về việc cách mà tiếp thị thần kinh hoạt động. Những cái nhà nghiên cứu đã dùng những cái thiết bị dành riêng cho việc y tế, đó chính là máy MRI. Okay, and this medical technology can take pictures of brain activity, but marketers are using it to find out how people are thinking. How they process information about products, brands, and of course, advertising. So here's how it works. Cái máy này được dùng để chụp những cái hoạt động trong não
những nhà tiếp thị sẽ dùng nó để tìm hiểu về suy nghĩ của người khác. Những cái máy này sẽ xử lý thông tin về những cái sản phẩm thương hiệu quảng cáo. Đây chính là cách mà tiếp thị thần kinh hoạt động. While a test subject is connected to the MRI machine, researchers might show him a picture, maybe of a person like Arnold Schwarzenegger, or an activity like rock climbing. Or they might show him a new TV commercial they've created. At the same time, the researchers are looking at a picture of the person's brain. Khi mà người tham gia thử nghiệm được kết nối với MR thì các nhà nghiên cứu sẽ cho họ xem ảnh về một cái quảng cáo TV mới ra nào đó, và các nhà nghiên cứu sẽ theo dõi ảnh của họ để xem hoạt động diễn ra trong não của họ như thế nào. At the activity going on inside the brain as the person looks at the image. They look at which parts of the brain are being used and the patterns of activity between areas of the brain. Okay? Và xem phần nào trong não họ sẽ được sử dụng và mô hình hoạt động ở trong não của họ đã có quá trình gì diễn ra. You see, where in the brain something is processed suggests to the marketers how people are processing it, okay, or thinking about it. And this is because the brain uses different areas to do different things. And researchers now know a lot about where different functions of the brain are located. Cái việc này giúp cho những nhà tiếp thị biết được cái thông tin xử lý như thế nào. Bởi vì não chúng ta sẽ dùng những nguồn khác nhau để làm những việc khác nhau. Điều này sẽ giúp cho những nhà nghiên cứu biết được những cái chức năng khác của não. So, do you understand? Different areas of activity in the brain can suggest to researchers if a person is responding positively or negatively to something, and how strongly. Interesting, huh? Và giúp cho họ biết được là nếu một người có phản ứng tích cực hoặc tiêu cực, hoặc là cái mức độ của nó như thế nào. Now, let me give you a couple of examples that illustrate how it works. A 2004 study at Baylor College of Medicine tested people's responses to the taste of two different colas. Bây giờ thì hãy để tôi nói về những cái ví dụ về những cái cách thức hoạt động của nó. Ví dụ đầu tiên đó chính là vào năm 2004 thì Đại học Y Dược Baylor đã kiểm tra phản ứng của một người về hương vị của hai loại thuốc uống. All right. So you had Coca-Cola and Pepsi. And they found that during the blind tastings, where volunteers didn't know which brand they were drinking, the results were split. Roughly 50% chose Coke, and 50% chose Pepsi as the better tasting. And they also found that people were using the part of the brain connected to the feeling of reward. Okay? This meant that their brains were focusing on the taste and how much they liked it. Coca và Pepsi thì trong quá trình uống mà những người tham gia không nhìn thấy, các tình nguyện viên không phân biệt được vị của hai loại nước uống. Kết quả 50% chọn Coca-Cola và 50% khác chọn Pepsi. Nhưng mà họ lại phát hiện ra rằng những người này sử dụng phần não kết nối với cái cảm giác thưởng thức, tức là não sẽ tập trung vào hương vị và cái mức độ mà họ thích cái món nước uống này. However, when the brand names were given, when people knew which cola they were tasting, the results changed. Now, 3/4
3/4 of the people chose Coke over Pepsi. So only a quarter, or 25%, chose Pepsi. They also found people were using a different part of their brain than before. They were using a part that's more closely connected to personality and self-image. Now, this suggests that the image of the brand, what people associate with the brand, was responsible for the Coke preference. So, participants in the study preferred Coke's image, not necessarily its taste. And this is important because this image preference translates into sales. Coke is the market leader in colas. Tuy nhiên sau khi mà họ biết cái tên thương hiệu thì kết quả thay đổi và 75% chọn Coca và 25% chọn Pepsi. Nghiên cứu cho thấy là những người thí nghiệm này dùng một phần não khác, nó liên quan đến tính cách và liên quan đến bản thân. Điều này cho thấy là hình ảnh thương hiệu sẽ ảnh hưởng đến sở thích của một người. Và người tham gia thích chỉ là hình ảnh chứ không phải là cái hương vị. Và cái việc yêu thích hình ảnh này sẽ liên quan đến doanh số của Coca-Cola. Coca-Cola chính là thị trường phát triển nhất về Coca. Now let me give you another quick example to show what else brain imaging technology can show researchers. Yes, here it is. Ulm University in Germany, in a study funded by Daimler Chrysler, used this technology, this MRI technology, to see how men reacted to pictures of cars. And guess what? They found that men use the back of the brain, a part of the brain used to recognize faces. Now, we don't know for sure exactly how this connects to buying behavior, but one possibility is that men process the design of a car like it was a human face. So this may cause them to prefer a car that has a face that is appealing. Make sense to you? Một ví dụ khác là ở một trường đại học ở Đức, thì nghiên cứu do Daimler tài trợ đã sử dụng công nghệ MRI này để xem phản ứng của đàn ông như thế nào đối với hình ảnh của xe hơi. Thì họ phát hiện ra rằng đàn ông sử dụng phần phía sau của não thường được dùng để nhận diện khuôn mặt, để xử lý thông tin, và có khả năng là đàn ông xử lý thông tin để thiết kế xử lý thông tin để nhận diện một cái chiếc xe nào đó, tương tự như thông tin nhận diện một người. Makes sense to me. Now, these are interesting studies, but you know, the brain is a very complicated organ. And we may be able to see a reaction in the brain, but we still don't know exactly what people are thinking, or how a particular brain reaction relates or connects to buying behavior. So, that said, what about future possibilities? Tức là họ thích những chiếc xe có những cái vẻ ngoài hấp dẫn. Tuy nhiên thì bộ não chúng ta là một phần rất là phức tạp. Chúng ta không thể biết chính xác mọi người nghĩ gì hay là những cái phản ứng của não được kết nối như thế nào đối với cái việc mua sắm. Bây giờ sẽ là khả năng trong tương lai và những cái mối bận tâm. Well, we may not be there yet, but in the future, researchers hope to be able to accurately and precisely read pictures of brain activity to understand human, consumer feelings and attitudes, and predict behavior, consumer behavior. Khả năng trong tương lai, các nhà nghiên cứu hy vọng là sẽ đọc được chính xác những cái hình ảnh hoạt động trong não để hiểu được cảm xúc và thái độ của người tiêu dùng, cũng như dự đoán được hành vi của họ. Neuromarketing could be a very effective marketing research tool for the future. Okay? It could help companies understand the target market's preference and needs. So that's the potential benefit.
It can help companies predict consumers' needs and desires. Now, of course, trying to find out more about the target market, well, that's nothing new. Tiếp thị thần kinh chính là một công cụ nghiên cứu tiếp thị hiệu quả trong tương lai để giúp cho công ty có thể hiểu được sở thích và nhu cầu của thị trường mục tiêu. Và đây chính là lợi ích tiềm tàng của công cụ này. Đồng thời thì họ sẽ có thể đoán được những cái nhu cầu mong muốn của người tiêu dùng. Hiện tại thì But neuromarketing could one day be a much more powerful, more effective method than using focus groups and survey research. And that's what the concerns focus on. Some people are concerned about the possible abuse of this tool. It could be used to do more than meet consumers' needs. Now, it may be okay to use brain scans to design television ads for a cola, but what about a political ad, say? tìm hiểu được thị trường mục tiêu dù không có gì mới, nhưng một ngày nào đó cái phương pháp này sẽ trở thành một cái phương pháp hiệu quả hơn so với những nhóm tập trung vào khảo sát. Và đây cũng là phương pháp làm xuất hiện những cái mối bận tâm. For a presidential candidate, can we trust that the information learned from this marketing research will not be used to unconsciously influence our behavior in ways we don't even notice or really understand? Good question. Something to think about. Liệu rằng chúng ta có thể tin được những cái thông tin từ cái bài nghiên cứu này sẽ không có vô thức ảnh hưởng đến chúng ta theo một cách mà chúng ta còn không thể biết về nó, và thậm chí là không thực sự hiểu về nó hay không? Đây là một câu hỏi khá là hay, đáng để suy ngẫm. Okay, now that we've had an introduction to the ideas and issues connected to neuromarketing, I'd like to break you into small groups to discuss the study questions for this chapter of your textbooks. Okay? Ok, và chúng ta đã nói về giới thiệu một số cái thông tin về tiếp thị thần kinh cũng như là những cái vấn đề liên quan đến nó. Bây giờ tôi muốn các bạn chia thành những cái nhóm nhỏ để thảo luận về cái câu hỏi ở trong sách giáo khoa. Ok.